cho các bạn ha. Đây là clip giới thiệu mẫu mới mình sẽ hướng dẫn cho các bạn đan, tên là Green Quick ha. Đây là thiết kế của hãng Rowan này. Thì các bạn thấy form áo là form áo rộng ha, tay áo rắc lăng nè, phần thân áo có xẻ, form áo rộng ha, tay nó cũng rộng. Thì đây, đầu tiên thì mình sẽ nói về size. Thì chúng ta sẽ có 5 size ứng với cỡ ngực. Thì đây, các bạn có thể đo bằng cm ngực thực tế nha, ngực thực tế của người mặc, hoặc là cái này là theo cỡ size áo ngực ha. Thì các bạn có thể chọn một trong hai cái này để lấy cái size mà mình sẽ chọn đan. Về len thì chúng ta tác giả sử dụng là Superfine Merino DK. Nhưng mà cái len này hiện không còn tìm thấy mua trên thị trường nữa. Mình sẽ sử dụng một cái len khác mà cũng do hãng giới thiệu. Đây là Rowan Alpaca Shop DK. Thì cái len này có chất liệu 70% là wood, 30% là alpaca đó. Thì nó cũng là dòng DK, thì nó cũng sẽ đang được các bạn mua trên thị trường các loại len khác. Không tìm mua được len này thì các len nào mà có chữ DK á, là các bạn có thể an tâm đan cái mẫu này. Đó, thì chúng ta cũng có số lượng cuộn len ha. Len là len cuộn 50g, thì ứng với cuộn 50g á, thì đây là số cuộn cần để đan theo từng size. Thì các bạn có thể mua theo cuộn 50g, hoặc nếu mà len nào mà cuộn 100g thì các bạn chia số này cho 2 với mình nha, chia cho 2 và làm tròn lên. Ví dụ như 15 cuộn chia cho 2 là 7,5 cuộn, thì mình sẽ mua thành 8 cuộn ha. Rồi, tiếp theo đó là kim đan needles. Thì chúng ta cần có một cặp kim đan 1/4 mm needle, đó là 3,25 mm needle ha. Kim đan 3,25. Rồi kim đan 4 mm nè. Thường là mình sẽ làm kim vòng hết đó các bạn, là tại vì kim vòng á, mình thuận tiện đem đi ngoài đường, mang đi làm, đem về nhà đang được. Chứ còn kim cặp á, mình sợ để trong ba lô nó bị gãy, nên là mình không có xài kim cặp được. Kim cặp tức là hai que đó bạn, hai que nó dài dài đó. Với lại thường á, cái áo mình cái bảng á, của nó cũng khá rộng. Nếu mà cây kim dài 40 á, cao nhất là 40 cm rồi, thì mình sợ nó không có đủ chiều dài trong đan một cái áo nó, nên là thường là mình xài kim vòng. Rồi ở đây người ta cũng có nói là chúng ta cần thêm một kim 1/4 mm needle ha. Kim vòng là circular needle ha, no more than 40 cm long, là tức nghĩa không dài hơn 40 cm này, để làm cái vòng tròn cổ á. Đó. Cái này là cần thêm nha, tức nghĩa là nó phải dưới 40 cm nha các bạn nha. Kim 3,25 bộ dưới 40 cm. Rồi, tiếp theo là phần tension. Chúng ta sẽ test len, coi cái len của chúng ta sử dụng á, nó có giống với cái điều kiện này không. Tất nhiên là chúng ta sẽ sử dụng một cuộn len mà chúng ta có, len mà chúng ta sẽ chọn để đan áo. Thì trước khi đan thì chúng ta phải test lại thêm một lần nữa, sử dụng kim 4 mm ha. Bắt 22 mũi và đan thử 46 hàng để coi nó có ra được một miếng hình vuông 10 cm hay không. Nếu mà nó ra được giống y chang á thì ok, an tâm đan tiếp. Còn nếu như mà nó không giống thì chúng ta phải điều chỉnh, tăng giảm size hoặc là tăng giảm size kim đan ha. Rồi mình sẽ nói về quy trình đan. Quy trình đan thì mình sẽ có phần back thân sau nè, phần front thân trước nè, sleeve tay áo ha. Đó, tay áo này là tay áo rắc lăng, nhưng mà mình sẽ ráp lại nha, chứ không phải là đan chung. Đó, này thân trước thân sau cũng rời ra luôn. Rồi cuối cùng thì mình mới làm những cái phần như là neckband ha, là nẹp cổ áo sau. Thì cái này thì chúng ta sẽ đan từ dưới đan lên, bottom up ha, là đan từ dưới bo đan lên. Rồi nhìn chung thì chạc là như vậy. Nếu như mà bạn nào có
Thắc mắc gì thì cứ inbox hoặc comment ha, thì mình sẽ trả lời cho các bạn. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn đang phần thân sau back sử dụng kim 3,25mm ha. Kim này thì mình mua đâu đó như mười mấy 20 ngàn mình mua trên Shopee, kim Trung Quốc thôi nha. Rồi đây mình sẽ tháo len, chúng ta sẽ bắt mũi tùy theo size, từ trái sang phải là size từ nhỏ đến lớn ha. Mình chọn đang size nhỏ nhất nên là mình sẽ bắt 105 mũi. Thì ở đây các bạn sẽ thấy cái chạc người ta không có yêu cầu bắt mũi bằng một cái mũi gì đặc biệt, nên là ý là người ta nói bắt mũi gì cũng được. Mình thì sẽ chọn long cast, long tail cast on, theo bắt mũi theo phương pháp long tail. Thì mình sẽ không phải chừa nhiều len đâu, tại vì cái áo này thân trước thân sau á, mình có cái có một cái độ hở ra của cái phần xẻ tà đó, nên là mình không có cần chừa nhiều len như các clip hướng dẫn khác. Mình chừa đủ len khoảng độ một gang tay để bắt mũi này thôi. Đây, khi mà các bạn bắt mũi á, đây là cái chiều đi ra phía đầu len, còn này hướng vô cuộn len nè. Đó, thì các bạn để chúng mình ở đây là địa điểm là một gang tay tính từ đầu sẽ len ra ha. Mình sẽ để như thế này, tay mình sẽ cầm như thế này ha. Mình đi từ dưới lên trên, đâm từ dưới lên trên ngón cái nè. Đó, đi qua ngón trỏ kéo lên ra, siết lấy hai tay này dang ra là nó sẽ tự siết lại. Đó, rồi lại đi tiếp 3 mũi, 4 5 6 7 8 9 10 đó. Thì bây giờ mình sẽ mình đã bắt được đủ số mũi của mình là 105 mũi. Thì các bạn thấy là mình dư lại có một đoạn đúng một gang tay luôn để mà giấu len đó. Thì nên là các bạn nào mà chọn size đan lớn hơn á, thì các bạn hơn một gang tay giúp mình nha. Thì ví dụ như là mình khoảng 1 mét á, khoảng một gang tay thì các bạn bắt 100 mũi. Thì hơn một gang tay một chút ha, thì các bạn sẽ được những cái size này. Còn cái size này thì cũng phải 1,5 gang nè. Size lớn nhất phải 1,5 gang tay ha. Rồi, mình cột lại, cột hai sợi len này với nhau để cho nó không có tuột. Bạn nào mà cái dây này nó dài quá thì các bạn cột lại giúp mình nha, đừng bỏ, đừng cắt. Mình cột lại để đó đi, khi nào cần á, rồi xử lý nó. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu đan hàng row 1 ha, right side là mặt phải. Vậy thì á, các bạn sẽ lưu ý giúp mình ở hàng nào mà có cái sợi len dư ở phía đầu này nè, thì mình sẽ là hàng mặt phải, và hàng có số thứ tự là số lẻ. Còn nếu mà hàng nào mà không có cái sợi len ở phía đầu ha, thì chúng ta sẽ coi đó là hàng mặt trái và sẽ có số tự là số chẵn. Này, hàng row 1 đầu tiên chúng ta sẽ đan K2 ha, có dấu sao nè, B1K1, tức là chúng ta sẽ đan B1K1. Red này viết tắt của từ repeat ha, là lặp lại ha. Red from south to last stick, rồi đan K1, tức nghĩa là chúng ta sẽ lặp lại cái đoạn dấu sao nè, đan B1K1 nè, cho đến khi còn lại một mũi cuối cùng thì chúng ta sẽ đan K1. Thì các bạn sẽ hiểu là ở đầu là chúng ta đan K2 ha. Rồi mình sẽ đan ha, đan cho các bạn xem hàng row 1 cũng như những cái mũi đan cơ bản là mũi đan K và mũi đan B ha. Thì chắc chắn mình nghĩ là các bạn vào clip của mình thì các bạn cũng đa số phần là các bạn đã biết những mũi đan cơ bản rồi, nhưng mà mình sẽ nhắc lại để cho các bạn biết là cái ngôn ngữ của mình có thể là hơi khác với những nơi hoặc là những người mà các bạn đã học từ trước, thì mỗi người sẽ có ngôn ngữ riêng. Đan K là viết tắt của từ knit ha, và mình sẽ dùng
kim bên phải đâm xuống ha, đâm từ trên xuống mũi kim đen, mình sẽ choàng lên ha, từ dưới lên trên, từ trái qua phải như thế này, rồi mình rút kim ra. Nè, ở chân của cái mũi đan ca thường là nó sẽ có hình chữ V. K2 tức là mình sẽ đan 2 mũi K kề nhau ha. Sau đó mình sẽ bắt đầu vào cái họa tiết dấu sao ha, là đan B. B1 tức nghĩa là mình sẽ để cái len lên trên phía trên kim đan ha. Sau đó mình sẽ đâm mũi tiếp theo, nhưng mà đâm từ dưới lên trên như thế này đó. Len thì choàng từ trên xuống dưới, từ phải qua trái, rồi lấy ra. Này là đan B. Mũi đan B tiếng Anh gọi là burn, thì người ta viết tắt là B thôi. Thì các bạn sẽ thấy ở dưới chân của mũi đan B thì các bạn sẽ thấy có một cái sợi len nó nằm chạy ngang qua, chứ không có thấy chữ V nữa ha. Đây là cách mình để mình phân biệt là mình đang đan K hay đan B, và nhìn vào cái chân của cái mũi đó mình sẽ thấy là V thì là mũi K, còn sợi len chạy ngang qua là mũi đan B. Rồi B xong rồi thì lại là K, mũi tiếp theo là mũi K. Các bạn thấy nè, B xong rồi lại K nè ha. Mình sẽ lặp lại BK cho tới khi còn lại một mũi đan cuối cùng thôi. Mình sẽ lặp lại nè, B nè, K nè, B nè, K đó. Mình cứ đan BK vậy hoài ha. Rồi mình sẽ quay lại với các bạn sau khi này mình còn lại một mũi cuối cùng ha. Đó, mình vừa đan BK nè, đó, mình còn lại một mũi cuối cùng, thì mũi này mình cũng sẽ đan K. Rồi như vậy là mình đã đan xong hàng rô 1 ha. Tiếp theo mình sẽ đan tiếp hàng rô 2. Thì hàng rô 2 này sẽ là hàng đan mặt trái nha các bạn ha. Đầu tiên mình sẽ là có mũi K1, sau đó là dấu sao B1 K1 reform style to end, tức nghĩa là mình sẽ lặp lại cái đoạn B1 K1 này nè cho đến hết hàng luôn ha. Mũi đầu tiên sẽ là mũi K1, sau đó sẽ là B K B K, lặp lại BK ha cho đến hết hàng luôn nha các bạn. Này mình còn ha, mình đang hết nè, BK luôn nè. Đó. Thì các bạn thấy sau khi các bạn đan hai hàng thì các bạn sẽ thấy cái mũi dưới và mũi trên nó giống nhau, hàng dưới hàng trên nó giống nhau ha. Cái này mình gọi là đan rip nè, đan rip 11 ha, 1K 1B, người ta nói là 11 mình giống như là nói tắt vậy đó, một mũi này một mũi kia ha. Rồi mình sẽ đọc tiếp chart ha. The two rows from rib đó, thì người ta cũng nói lại hai hàng này là hai hàng đan rib ha, một hàng mặt trái và một hàng mặt phải. Con này là viết tắt của từ continue, can in rib for further 10 rows ending with right side facing for next row, tức nghĩa là chúng ta sẽ tiếp tục đan rib thêm 10 hàng nữa và kết thúc bằng cái hàng tiếp theo sẽ là hàng mặt phải ha. Hàng tiếp theo là hàng mặt trái, tức nghĩa là chúng ta sẽ kết thúc bằng hàng mặt trái ha. Bây giờ mình đang được hai hàng 10 hàng nữa, tức nghĩa là hàng thứ 12 chắc chắn là nó sẽ là hàng mặt trái ha. Thì mình vừa đan hàng mặt trái xong thì sẽ quay lại mặt phải, thì mình sẽ sử dụng cái hàng giống như hàng rô 1 để mình đan, tức là mình cũng sẽ vô là K2, sau đó là B1 K1 đến cuối hàng. Nói chung là đan hàng mặt phải thì cứ đan hết giống như hàng rô 1, còn mặt trái thì cứ đan hết giống như hàng rô 2. Quan trọng là chúng ta sẽ đan thêm 10 hàng nữa đó. Thì
mình sẽ không quay cho các bạn từng hàng, tại vì những hàng sau là nó sẽ lặp lại những hàng này, nhưng mà mình sẽ nói cho các bạn biết là khi nào thì các bạn đang đủ số hàng bằng cách mình đếm mũi ha. Đây các bạn sẽ thấy nè, cái mũi đan của mình là nó có đếm bằng cái chữ V nó sẽ dễ thấy hơn. Cái chân này nè, bạn sẽ thấy một cái chữ V nhỏ nằm ở dưới đây nhưng mà mình không có đếm ha. Giống như cái mũi này, mũi bắt mũi đầu tiên này mình không đếm, mình sẽ đếm cái chữ V nằm ở phía trên này. Đây, cái chữ V nằm ở phía trên này đó, cái chữ V này là mình sẽ đếm là một hàng, và có một cái mũi len đang nằm trên kim là hàng thứ hai đó, tức nghĩa là mình đã đan được 2 hàng rồi, thì tức nghĩa là thêm 10 hàng nữa là mình sẽ đếm lên đủ 10. Đây mình đã đan xong ha, được thêm 10 hàng, tổng cộng là 12 hàng, thì các bạn có thể đếm nè. Cái chữ V nhỏ ở dưới đây thì mình không có đếm ha. Đây, ở dưới đây có chữ V nhỏ không đếm, mình đếm cái chữ V to rõ ràng thôi. 2 nè, 4, 6, 8, 10 chữ V 11 nè, ở trên hàng này là 12 ha. Đó, mình có 12 hàng rồi. Mình sẽ đọc tiết trạng nè, chain to 4 mm needles. Chúng ta sẽ đổi sang kim đan 4 mm rồi. Now work in drip pad as follow. Chúng ta sẽ bắt đầu đan theo drip, nhưng mà theo cái họa tiết drip ở dưới này chứ không còn phải là cái drip ở trên này nữa, các bạn lưu ý ha. Rồi bây giờ mình sẽ đổi kim đan. Đây, kim đan lớn hơn thì tại vì kim của mình hai kim giống nhau, nó chỉ khác size thôi, nên là các bạn lưu ý mình sẽ cầm bên phải cây kim 4 mm, còn tay trái của mình thì sẽ cầm kim cũ, tức là kim 325 mm ha. Đây mình sẽ bắt đầu vô hàng row 1 ha, right side, từ mặt phải luôn, right side, slip 1 SL1 nè, là slip 1. Thì các bạn không biết á, thì các bạn có thể tra trên Google hoặc là tra ở trên YouTube cũng được, nhưng mà mình sẽ dĩ nhiên là mình sẽ dạy luôn. Slip 1 là mình sẽ dời một mũi theo chiều đan B ha, xong đó là K to N, đan K đến hết hàng. Đây, mặt phải nha các bạn nha, mặt phải nè đó, mình sẽ slip 1 theo chiều đan B, dời một mũi qua, sau đó mình sẽ để cái dây len xuống phía sau nè, mình sẽ đan K đến hết hàng ha, bằng kim 4 nha. Đó, mình đã đan K đến hết hàng ha. Rồi đó, các bạn sẽ thấy khi mà mình đan K hết hàng á, thì các bạn sẽ đâu thấy cái mũi nào mà có sợi len chạy dưới, chạy ngang đâu ha. Bạn kéo ra nè, các bạn sẽ thấy là tất cả các mũi chân của nó đều là chân chữ V hết. Rồi mình đọc tiếp hàng row 2 ha. Row 2 là wrong side. Thì trước khi đan thì các bạn nè, bạn nào mà cầm kim 35 tay trái dời qua tay phải là coi như là xong luôn á, phải cất nó đi, chứ giờ từ tay trái sang tay phải là xong phim, đan lại bỏ công. Rồi row 2 chúng ta sẽ là slip 1 ha. Mũi đầu tiên các bạn sẽ thấy ở đầu hàng khi nào chúng ta cũng là mũi slip 1 hết ha. Rồi sau đó là mũi B1, K1 below ha, B1 đó, có dấu sao nè, thread from south to elastic nè. Đó, tức nghĩa là chúng ta sẽ lặp lại cái đoạn dấu sao này là K1 below và B1, lặp lại cho đến khi còn lại mũi cuối cùng thì sẽ đan K1. Thì người ta có giải thích K1 below ở trên này là K into next stick one row below and at the same time slipping up stick above. Tức nghĩa là chúng ta sẽ đan vào cái mũi đan next stick, cái mũi đan tiếp theo, one row below, vào cái mũi ở phía dưới nó, và cùng lúc sẽ slip up stick above at the same time, mà cùng nữa ha, cùng lúc slipping up
stick a bow. Thì á, các bạn sẽ hiểu là chúng ta giống như là đang cùng lúc hai mũi ha, và cái mũi ở trên và cái mũi chân ở phía dưới. Thì mình nói vậy nhưng mà mình sẽ làm cho các bạn một cách chậm và giải thích bằng lời cho các bạn hiểu. Đầu tiên thì mình cứ vô hàng row 2 trước ha. Đầu tiên là slip one, là slip one ha, dời mũi qua thôi ha. Sau đó là B1, rồi B1 là được 2 mũi nha, nè 2 mũi. Sau đó là để len ra phía sau để đan K1 below ha. Thì các bạn sẽ thấy cái mũi này là mũi đan B, nhưng mà mình sẽ đan vào vị trí này là mũi đan K nha, K1 below ha. Thường thường đan K1 thì các bạn đâm như thế này, nhưng mà K1 below là ở phía dưới ha. Chúng ta sẽ đâm vào cái hàng ở phía dưới. Mình quay cho nó gần lại đó, mình sẽ đâm vào mũi ở phía dưới đây ha. Và giống như là mình đang cùng lúc hai mũi nè, các bạn có cảm giác giống như mình đang hai mũi vậy đó, đó. Hai sợi, một sợi phía trên và một sợi phía dưới đây ha. Bởi vì người ta mới nói là below tiếng Anh có nghĩa là ở phía dưới ha. Mình sẽ đan ca cái mũi chân mũi phía dưới, mình lấy ra. Sau đó thì sẽ làm quay lại B1 ha. Sau đó lại là K1 below đó, đâm xuống phía dưới cái sợi len chạy ngang qua luôn nha, phía dưới đó, đó. K1 B1 rồi K1 below đó. Mình sẽ đang lặp lại như vậy cho đến khi nào còn một mũi cuối cùng. Đó. Đây, mình còn lại một mũi cuối cùng ha. Mình vừa đan B1 xong nè. Đó. Mình còn một mũi cuối cùng thì mình sẽ đan K. Như vậy là mình đã đan xong hàng row 2 rồi. Mình sẽ đọc tiếp chart cho các bạn xem ha. Đi to row from drip bed, hai dấu sao ha, tức là hai hàng này là hai hàng đang drip luôn ha, hai hàng đang drip mà họa tiết của áo người ta có đánh dấu hai dấu sao đây. Continue in drip pad until back man là viết tắt của từ measure ha. 22 cm ending with right side facing front row, tức là chúng ta sẽ tiếp tục đan cho cái phần thân sau này dài được 22 cm theo cái họa tiết của hai hàng này nè, đó, cho tới khi mà mặt phải là hàng tiếp theo. Hàng tiếp theo là hàng mặt phải thì chúng ta sẽ kết thúc bằng hàng mặt trái, tức là chúng ta sẽ kết thúc bằng những hàng row 2 như thế này. Rồi mình sẽ tiếp tục đan lên cho các bạn xem cho đến khi nào mà mình đủ 22 cm ha. 22 cm này là cho tất cả các size luôn, các bạn lưu ý nha. Chào các bạn ha. Mình đã đan phần thân áo từ 22 cm tính từ chỗ bắt mũi nè. Khi mà các bạn đo thì các bạn nhớ là đo thẳng dọc theo cái đường mình đan, đừng có kéo thước dây qua lại, nó sẽ không chính xác ha. Đây, đúng 22 cm. Rồi mình sẽ đọc tiếp chart nè. Từ chỗ 3 dấu sao ha. Place marker at both ends of last row to denote top upside seam opening, tức nghĩa là chúng ta sẽ đánh dấu đầu và cuối hàng đan ha, để biết là cái điểm này là cái điểm xẻ của cái phần thân sau. Đây, mình sẽ dùng cái đồ đánh dấu nè, mình đánh dấu cái mũi đầu tiên và cái mũi cuối cùng. Rồi sau đó mình sẽ tiếp tục nè. Constrain until back measure bao nhiêu đây cm form markers ha, ending with right side facing front row, tức nghĩa là chúng ta sẽ tiếp tục đan thẳng lên cho tới khi mà cái thân sau được dài được bao nhiêu đây cm tùy theo size, tính từ cái chỗ
là marker là chỗ mà chúng ta vừa đánh dấu xong. Lưu ý là ending with right side là kết thúc là kết thúc bằng mặt hàng tiếp theo sẽ là hàng mặt phải, thì chúng ta sẽ là kết thúc là hàng mặt trái ha. Tức nghĩa là bây giờ mình sẽ tiếp tục đan thêm, nhưng mà sẽ là mười mấy cm đó, tùy theo size tính từ cái chỗ marker đi lên ha. Mình sẽ thêm một khúc nữa đó. Chào các bạn ha, mình đã đan được thêm 15 cm tính từ cái chỗ đánh dấu, thì mình sẽ đo cho các bạn xem. Ở cái chỗ này các bạn đo thì nó sẽ hơi khó xíu. Nó khó là tại vì cái cây kim đan của mình kéo nó lên thì nó sẽ dịch nó sẽ dịch lên cả cm đó. Nếu mà mình để quẹo xuống thì mình sẽ đo nó không có được thẳng. Nên lời khuyên của mình á, là khi mà bạn đo đoạn này thì bạn kéo cái cây kim đan nó sâu vào, để cho tất cả các hàng á nó đều nằm trên một sợi dây như vậy, thì nó sẽ đầm hơn và dễ đo hơn, chứ đừng cho nó nằm ngoài cái khúc kim đan cứng của mình ha. Ở ngay cái khúc đầu này nó cứng và nó làm cho cái áo nó bị cong cong như thế này, nó đo không có chính xác, thì chúng mình phải cho nó vô sâu, nằm im trên một cái phần dây á. Đây mình sẽ đo tới đây ha. Đây 15 cm ha. Đó, đo dọc cái thân là được 15 cm nè. Rồi mình sẽ coi như đây là chúng ta đã xong hết cái phần thân ha. Tức nghĩa là xong cái phần thân, chuẩn bị qua cái phần khác đó. Thì mình nhắc lại các bạn là chúng ta sẽ ending with right side facing for net row, tức là mặt phải sẽ là hàng tiếp theo. Đây là mặt phải của mình nè, có cái sợi dây len ở đầu nè đó, thì đây là mặt phải ha. Thì các bạn không cần phải coi sợi dây len ở đầu, các bạn nhìn thì các bạn có thể phân biệt được mặt trái mặt phải. Đây mặt trái nè, cái hàng chữ V của nó trong nó gọn hơn mặt phải cái chữ V của nó hơi to, hơi bự rộng bề ngang hơn ha. Cái chữ V mặt trái thì nó trông có vẻ gọn hơn như thế này đó, hai chữ V nó nhìn khác nhau ha. Cái này mới là mặt phải. Thì thực sự mình thấy mặt trái nó cũng đẹp luôn, mình đang phân vân, nhưng mà mình sẽ là đang theo đúng như Chạc, nhưng mà mình nghĩ là mặt trái cũng đẹp luôn á các bạn. Cái áo này mặc được hai mặt quá, nói dơ vậy thôi chứ không mặc được hai mặt thôi nha, cái này chỉ mặc được. Tiếp theo mình sẽ đọc ha. Xếp rắc lăng armholes, chúng ta sẽ đi vào cái phần tạo dáng nách rắc lăng ha. Nách răng là cái dạng nách áo, nó sẽ đi từ cái cổ xuống như thế này luôn ha, mình gọi là tay áo rắc lăng. Chúng ta sẽ keeping back correct ha. Path này viết tắt của từ pattern, tức nghĩa là đang theo họa tiết. Correct là chính xác, chúng ta chỉ sẽ đang theo cái họa tiết của áo này, không có thay đổi. Cut off 3 stick at bed of next 2 rows, tức nghĩa là chúng ta sẽ ra kim 3 mũi. Bed này là viết tắt của từ begin, ở đầu, ở phía đầu hàng của hai hàng tiếp theo, tức nghĩa là chúng ta bây giờ sẽ chuẩn bị vô mặt phải nè đó, chúng ta là một hàng đúng không, và thêm một hàng mặt trái nữa là hai hàng. Vào đầu mỗi hàng thì chúng ta sẽ ra kim 3 mũi, thì cái số mũi còn lại của chúng ta sẽ là bao nhiêu đây, tùy theo size ha. Đây mình sẽ ra kim cho các bạn xem. Thì các bạn nhớ mặt phải của chúng ta là mũi đầu tiên là mình sẽ slip one nè, sau đó là mình sẽ đan ca, lấy mũi sau đè lên mũi trước, một mũi nè, là ra kim được một mũi nè ha. Mũi thứ hai cũng đan ca, hai mũi, đan ca nữa, 3 mũi đó, mình ra kim 3 mũi rồi, chỉ đơn giản vậy thôi. Sau đó mình sẽ đan ca đến cuối hàng, tại đây là hàng mặt phải mà, mặt phải của chúng ta thì chỉ có đan ca thôi chứ không có làm gì hết ha. Thì mình sẽ cắt cạnh với các bạn luôn, cho mình sẽ đan ca đến cuối hàng. Đây mình đã đan ca đến cuối hàng rồi ha. Mình sẽ quay sang mặt trái để mà mình ra kim 3 mũi ở đầu hàng mặt trái này. Thì các bạn lưu ý ở mặt trái này chúng ta phải có họa tiết nha. Thì người ta cũng đã nói với mình rồi là mình phải đan theo họa tiết.
ha. Keeping path correct, mặc dù là chúng ta có ra kim. Đây, mũi đầu tiên của mình ha, mình vẫn là slip one. Mũi thứ hai của mình là mũi đan B. Đó, thì mình lấy cái mũi sau choàng lên mũi trước là ra kim được một mũi nè ha. Mũi kế tiếp là mình sẽ là đan K1 below ha, vẫn đan K1 below ha, lấy mũi sau choàng lên mũi trước ra kim được 2 mũi. Mũi tiếp theo là mũi đan B, B1 á, được 3 mũi ha, ra kim 3 mũi là như vậy đó các bạn. Tức là mình ra kim 3 mũi nhưng mà vẫn phải giữ là keep in path correct. Rồi sau đó là mình sẽ đan theo họa tiết đến hết hàng thôi. K1 below, B1, K1 below, B1 đó, cứ làm vậy đến hết hàng ha. Là mình đồng thời sau khi mà đan xong thì chúng ta phải đếm lại tổng số. Sau khi mà mình đã đếm đủ số mũi ha, ở trên kim đan của mình là còn đúng với số mũi ở trên chart là 99 mũi đối với size nhỏ nhất, thì mình sẽ bắt đầu đan vào hàng net row right side là hàng tiếp theo. Thì các bạn lưu ý là right side nha, hàng mặt phải nha. Đó, hàng này thì mình lưu ý là hàng giảm mũi đó, chúng ta sẽ bắt đầu về tạo dáng nách. Rồi nó sẽ là có slip one nè, K3, rồi K2 talk, bass slip stick over đó. Thì những cái mũi này người ta không có cái phần special abbreviation cho mình, thì nên là mình sẽ làm cho các bạn coi luôn. Thì các bạn coi theo dõi cho mình cẩn thận một chút. Đây là cái bước nó giảm hơi nhiều mũi. Đầu tiên ha, mũi đầu tiên mình sẽ đọc luôn nha, chứ mình không có quay cái chart được, tại vì nó sẽ không có zoom được, không có focus vô được. Rồi đầu tiên ha, đầu tiên sẽ là mũi slip one ha, slip one qua, sau đó sẽ là K3 nè, để cái dây len ra phía sau mình đang K3 nè, 1 nè, 2 nè, 3 ha. Sau đó sẽ đến mũi slip one, slip one qua, sau đó là K2 talk là đang cùng lúc, đang K cùng lúc 2 mũi ha. Mình sẽ câu từ cái mũi này qua cái mũi này luôn, tại cái mũi này là slip one mình đâu có đan đâu. Đó, mình câu qua luôn, mình đang K 2 mũi bên này ha. Xong là bass slip stick over, tức nghĩa là dời cái mũi mà mình mới vừa slip hồi nãy á qua cái clip, qua cái mũi mà chúng ta vừa đang K2 talk đây nè. Đó, nó sẽ chập lại như vậy nè. Thì đây là một mũi mà nó vừa là K2 talk là để giảm một mũi rồi ha, thêm bass lipstick over vào qua là giảm thêm một mũi nữa. Thì tại cái mũi này là các bạn sẽ thấy là nó gom 3 mũi lại thành một mũi thôi ha, gom 3 mũi lại còn có một mũi thôi. Rồi sau đó thì mình sẽ đan K cho đến khi còn lại 7 mũi ha. Ở trên chart nó ghi là K to last 7 stick ha, đan K cho tới khi còn lại 7 mũi. Đây ha, ở trên kim bên trái của mình là còn lại 7 mũi nè. Thì mình sẽ đọc tiếp chart đây. K3 talk, K3 talk là chính xác là K3 talk. Mình sẽ đan 3 mũi, gom 3 mũi ra thành một, sau đó là K4 ha. Số mũi còn lại của mình là sẽ là bao nhiêu đây ha, tùy theo size. Đó thì mình sẽ là K3 talk, thì chúng ta đang K cùng lúc qua 3 mũi đó các bạn nè, 3 mũi nè ha, mình đâm một lần qua 3 tên. 3 tên tụi bay. Đó, xong một mũi tên chúng 3 đứa ha. Sau đó là mình sẽ đan K4, 1 2 3 4 đó luôn, là working on raglan armhole degrees as set by last row ha.
tức nghĩa là chúng ta sẽ đan tất cả các hàng rắc lăng armhole tạo thì tạo nách áo đều giảm mũi theo y như cái hàng này ha, theo như cái hàng cuối cùng mình vừa đan đây, tức nghĩa là tất cả các hàng giảm mũi về sau của mình sẽ đan giống hàng này ha. Rồi that to stick at neck at each end of bao nhiêu đây, số tự ha, tùy theo size ha. Đó, tức nghĩa là chúng ta sẽ giảm 2 mũi ở mỗi đầu ha. Tức nghĩa là một hàng chúng ta giảm 4 mũi, 2 mũi đầu bên phải và 2 mũi đầu hàng và 2 mũi cuối hàng ở mặt phải thôi nha, của cái hàng thứ 6 ha, hoặc là những cái size lớn thì sẽ là hàng thứ 4 ha. Tức nghĩa là chúng ta vừa giảm đây là một hàng thì chúng ta không có tính nữa, chúng ta sẽ bắt đầu đan mặt trái không giảm nha các bạn, nhớ nha, những hàng nào mà bình thường thì chúng ta sẽ không giảm, những hàng thứ tự là 1 2 3 4 5 thì chúng ta sẽ không giảm, chúng ta sẽ giảm đúng vào cái hàng mà chúng ta đếm là hàng thứ 6 thôi. Tức nghĩa là mình sẽ bắt đầu đan hàng mặt trái nè, 1 nè, 2 nè, 3 nè, 4 nè, 5 hàng đó mình đang bình thường không có giảm, quay lại hàng mặt phải là hàng thứ 6 đó thì mình mới bắt đầu giảm. Và cái cách mà mình giảm là y như cái hàng trên này ha, cái hàng y như cái hàng mà mình vừa mới quay cho các bạn xong, nhưng mà dĩ nhiên cái số mũi cuối cùng nó sẽ phải khác rồi, tại vì mình mỗi lần mình giảm thì số mũi nó càng ít đi, nên là cái số mũi còn lại thì nó sẽ khác, nhưng mà cách làm thì sẽ giống. Rồi là hàng thứ tư là tức nghĩa là mình sẽ đếm theo thứ tự đúng hàng thứ tư mình mới giảm ha, tức nghĩa là hàng 1 ha, 2 3 là không giảm, quay lại mặt phải hàng thứ tư mình mới giảm. Đó là đối với những size lớn là hàng thứ tư. Mình sẽ tạm dừng dịch ở đây để mình làm cho các bạn coi nghĩa hàng thứ 6 đó có nghĩa là gì để các bạn hiểu rõ hơn. Thì mình sẽ đan tiếp, ở đây là 5 hàng không có giảm ha, là 1 2 3 4 5 không giảm. Đối với size lớn là sẽ 1 2 3 1 2 3 nè, 1 2 3 ha, không có giảm. Đó, thì bây giờ mình sẽ làm theo size của mình chưa. 5 hàng không giảm rồi đến hàng thứ 6 mới giảm ha. Sau cái hàng mà các bạn giảm đó thì nó sẽ có một chút hơi lạ lẫm, thì mình sẽ nhắc các bạn ở đây. Tại vì sau khi mà giảm mũi á, thì cái hàng ở mặt trái của chúng ta nó không có giống như ở trên trạc như bình thường ha. Tại vì chiếc mũi nó có thay đổi một chút nè, nó không còn phải là vô là slip one B1 K1 below nữa ha. Nó hơi chật mũi một chút thì mình sẽ nói cho các bạn thấy ở đây. Đầu tiên thì mình vẫn là slip one ha. Đây, đầu tiên thì mình vẫn là slip one, nhưng mà nó không phải là vô B1 liền mà nó sẽ là vô K1 below liền á. Này, K1 below nè, mình không biết các size khác thì sao chứ size mình là nó như vậy đó, vô là nó sẽ là K1 below liền, sau đó là mới B1 nè, rồi xong K1 below đó. Thì rồi đây là cái mũi mà gom stick nè, nó gom là nhiều stick với nhau nè, mũi K3 mặt phải đó ha. Thì ở đây là mình sẽ thực hiện như thế nào đây? Thì ở đây là mũi B1 đó các bạn, mình sẽ đang B1 qua cái mũi K3 K3 thoát ở mặt phải nè ha. Và ở đây mặt trái thì mình sẽ đang B1 thôi, rồi lại tới K1 below đó. Nó khác là nó khác vậy thôi đó. Thì sợ bạn nào lúng túng không biết xử lý như thế nào thì mình cho các bạn xem là tại vị trí K3 thoát thì mình mặt trái thì chúng ta đang B1. Rồi sau đó thì mình sẽ đan đến hết hàng, sẽ có đụng cái mũi K2 top và pass lipstick over đó thì mình sẽ nhắc lại. Đây ha, mình đang tới cái mũi này là mũi K2 top pass lipstick over qua nè, đó, ở mặt phải nè. Cái mặt phải là các bạn thấy không, nó là 3 mũi nó gom lại nè. Đó, thì mặt trái của mình đó tại vị trí này á thì mình sẽ đang B1 nha các bạn, mình sẽ đang B1 qua. Mũi tiếp theo sẽ là K1 below lại. Đó, mình sẽ đang như bình thường đến hết hàng thôi.
cái mũi cuối cùng ha, thì mình mới vừa ca một below xong, cái mũi cuối cùng thì mình sẽ đan ca. Rồi quay qua mặt phải ha. Đó, mình sẽ đan hàng thứ hai, và hàng thứ hai này thì sẽ là mặt phải nhưng mà nó không có giảm mũi. Các bạn lưu ý giùm mình là mình sẽ không giảm mũi mặt này ha, mình sẽ giảm mũi ở hàng thứ đây ha. Mình đã đan được 5 hàng rồi, và mình đang chuẩn bị đan hàng thứ 6 là hàng mình sẽ bắt đầu vô giảm mũi một lần nữa. Nhưng mà trước khi giảm mũi thì mình sẽ chỉ cho các bạn cách đếm hàng sao để chính xác mình biết là mình vô hàng thứ 6 hoặc là hàng thứ 4 ha. Đây, hàng thứ 6 là đối với hai size nhỏ, là hàng thứ tư là do cho những size lớn ha. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái mũi mà mình chập 3 mũi là một đây nè, cái chỗ này nè, đó là do cái mũi chữ V này nè, nó gom ba cái mũi dưới thành một. Đây là cái mũi mà mình giảm ở hàng netro đầu tiên ha. Sau đó mình sẽ đếm được là ở trên đó có những cái chữ V nhỏ, thì mình sẽ đếm là 1 nè, 2 nè, 3 nè, 4 nè, và hàng ở trên kim là 5, là hàng thứ 5. Thì mình đã đan được 5 hàng rồi và 5 hàng này các bạn sẽ thấy nó thẳng lên là do mình không có giảm gì hết. Đó, bây giờ mình mới vô hàng thứ 6, thì bây giờ mình vô hàng thứ 6 thì mình sẽ lặp lại cái công đoạn giảm mũi giống như hàng netro ở đây, tức là slip 1 rồi K3 slip 1, K2 top back slip stick over, rồi K2 last 7 stick ha, K3 top, K4. Đó, mình sẽ làm lại cái bước ở chỗ này. Thì các bạn có thể quay lại cái clip mình đã đan hàng netro để làm giống như vậy ha. Này các bạn sẽ thấy ha, mình vừa thực hiện hàng netro tại hàng thứ 6 ha, hàng thứ tự thứ 6 ha, thì các bạn sẽ thấy nè, đó mình vừa thực hiện xong ở bên nách bên phải nó cũng vậy. And bao nhiêu đây fold sit hoặc là four ha, rows đối với size nhỏ nhất là thêm một lần nữa đó, tại hàng thứ 6 ha. Còn những size lớn là rất là nhiều lần, có lần 10, 18, 7, 14 rất là nhiều lần ha. Tại hàng thứ 6 hoặc là ở thứ tư. Câu này có nghĩa là chúng ta lặp lại ha, tức nghĩa là bây giờ mình sẽ giảm một lần ở hàng này là xong, mình dẹp qua một bên, sau đó mình sẽ lặp lại bao nhiêu đây lần đối với hàng thứ 6 hoặc hàng thứ tư, đó tùy theo size. Đối với size nhỏ nhất là giảm một lần ở hàng thứ 6, tức nghĩa là mình làm giống y chang vừa rồi, mình làm thêm một lần nữa. Nhưng mà đối với các size khác thì các bạn lưu ý, nó không phải là một lần mà nó sẽ là nhiều lần và size thứ hai tức nghĩa là size M, size thứ hai sẽ là 10 lần ở hàng thứ 6 luôn. Chào các bạn ha, mình đã giảm thêm được một lần nữa rồi nè. Đó, tại vì size của mình là người ta bảo giảm thêm một lần thì mình chỉ giảm thêm một lần thôi. Còn nếu như mà các bạn phải là những cái số khác thì các bạn phải giảm nhiều lần nha. Cái này là mình giảm thêm một lần nữa các bạn phải giảm thêm 10 lần, tức là đếm nè, 1 nè, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ha. Đó, nó sẽ khác nhau. Khi mà các bạn giảm liên tục lặp lại cái phần mà giảm ở hàng thứ 6 hoặc là hàng thứ tư á, thì cái số lần của mình nó sẽ tăng lên. Nhưng mà cái size nhỏ nhất của mình thì giảm có một lần thôi, thì mình cũng có ghi ra bảng tóm tắt ở đây ha, tức nghĩa là hàng thứ 6 giảm một lần ha, size thứ hai là hàng thứ 6 giảm 10 lần ha. Đó là 10 nhân 4 nè, là một hàng mình giảm 4 mũi ha, đó nên là 10 nhân 4 là 40. Đó, size thứ ba cũng vậy, 18 nè, nhân 4 là 72 nè, size thứ tư là 7 nhân 4 là 28. Size thứ năm là 14 lần ha. Một hàng là 4 mũi thì thành ra là 56. Thì mình lấy con số trước khi giảm.
trừ đi con số này sẽ còn lại bao nhiêu đây? Cái con số này ở trên chart không có nên mình lấy viết thêm cho bạn 87 63 45 101 87 ha. Thì đó, các bạn sau khi mà giảm xong cái bước này nè, rồi mình sẽ đọc tiếp chart đây. Trend on bao nhiêu đây lần ha, cách thứ tự thì nó sẽ bị thay đổi. Hồi nãy là 6 thì thành 8 nè, hồi nãy hai size lớn là 4, thứ tự là hàng thứ tư, thì bây giờ tăng lên là thứ tự hàng thứ 6. Thì các bạn sẽ thấy nè, hồi nãy cái size nào giảm nhiều thì giờ giảm ít lại, còn cái size nào hồi nãy giảm ít thì giờ phải giảm nhiều ha. Tại vì mình phải giảm đủ cái số lần thôi để cho cái chiều dài nó đủ để mặc đó. Thì các bạn sẽ thấy cái size của mình hồi nãy mình giảm có 1 lần, bây giờ tăng lên là giảm 11 lần, nhưng mà hàng thứ tự thì mình sẽ thành 8, tức là hàng thứ 8 mình mới bắt đầu giảm, và mình giảm tổng cộng như vậy là 11 lần nữa ha. Rồi đặc biệt là cái size thứ 3, tức là size L á, thì nó sẽ là gạch ngang, tức là không giảm. Tại vì hồi nãy mình giảm tới 18 lần rồi, thì bây giờ mình không cần phải giảm khúc này. Tức là những bạn nào đang size L thì các bạn có thể bỏ qua khúc này, không cần phải làm nữa, và các bạn đi tới cái bước đếm số mũi còn lại giúp mình luôn là 45 mũi. Còn nhớ mà các bạn size còn lại, tức nghĩa là S, M, XL và 2XL á, thì các bạn XXL thì các bạn sẽ phải đan thêm nhiều lần nữa ha, nó để đủ số lần ha. Mà cái số thứ tự hàng của các bạn đã được tăng lên rồi nha, nó không phải là hàng thứ tư nữa mà nó sẽ thành là hàng thứ 6 đó. Thì rồi mình sẽ bắt đầu đan cái bước tiếp theo này, là tức nghĩa là mình sẽ đan 11 lần và chỉ giảm mũi ở hàng thứ 8 thôi đó. Thì mình sẽ quay lại với các bạn sau khi mà mình giảm thêm 11 lần nữa ha. Chào các bạn ha, clip này là mình quay bổ sung thêm để cho các bạn đếm và kiểm tra lại ha. Rồi sau khi mà mình đang thêm 10 lần giảm mũi tại hàng đan thứ 8 ấn với size của mình ha, thì mình sẽ cho các bạn coi nè những cái điểm mà mình giảm ha. Đây là giảm mũi đầu tiên, là ngay sát nách luôn, là hàng của cái hàng giảm mũi Nestro Right size đầu tiên ha. Sau đó mình có giảm 1 lần ở hàng đan thứ 6, và người ta kêu size của mình là giảm thêm 1 lần nữa tại hàng đan thứ 6 nữa đó. Rồi từ đây trở lên là 11 lần tại hàng đan thứ 8 nha. 1 nè, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ha. Đó, 11 lần tại hàng đan thứ 8 đối với size của mình ha. Hàng thứ 11, lần thứ 11 của mình là mình vừa giảm xong luôn mặt phải luôn ha, mình chưa đan mặt trái, mình mới vừa đan mặt phải vừa giảm xong luôn. Thì ở bên cái đắp áo bên này nó cũng y chang như vậy ha. Đây là hàng Nestro, đây là hàng thứ 6. Rồi bây giờ mình đếm cách lên nè, hàng thứ 8 nè, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ha. Và mình cũng đã đếm tổng số mũi hiện tại trên kia là bằng với trên chart là 43 mũi đối với size của mình là size nhỏ nhất. Rồi mình sẽ đọc tiếp chart luôn. Work bao nhiêu day rows ha. Thì những cái hàng này thì chúng ta sẽ không giảm nữa, chúng ta chỉ đan thẳng lên thôi ha. Mặt phải giống như là mình sẽ đan giống như là hàng row 1 với row 2 bên đây nè đó, mình không có giảm mũi nữa, mình đan thẳng lên thôi theo họa tiết lên. Bao nhiêu đây hàng thì tùy theo size. Ending with right side facing for Nestro, tức nghĩa là mình sẽ kết thúc là mặt phải là hàng tiếp theo, tức là kết thúc bằng hàng mặt trái đây ha. Mình sẽ có 7 hàng đối với size của mình, tất cả các size luôn nó đều là số lẻ 7 hoặc 5 hết ha. Thì các bạn sẽ hiểu lý do là tại sao nó lại là số lẻ nè. Mình sẽ đếm hàng 1 là bắt đầu từ mặt trái ha, 1 nè, 2 nè, 3 nè, 4 nè, 5 ha, kết thúc ở mặt trái luôn, hoặc là 6 7 ha. Đối với size của mình là đang 7 hàng thì cũng kết thúc ở mặt trái.
ha. Size nào cũng vậy, sẽ cũng đều kết thúc ở mặt trái hết, giống như ở trên chart người ta nói ha. Rồi mình sẽ đan thêm 7 hàng nữa nhưng mà không có giảm mũi, tính từ mặt trái đầu tiên. Thì 7 hàng không có giảm mũi thì các bạn cũng biết rồi đó, mình cứ nhìn theo họa tiết mà mình đan rồi đó. Mặt trái đó, mặt trái của chúng ta thì nó sẽ có thêm cái mũi K1 below, nhưng mặt phải của chúng ta thì không có cái mũi đó mà chúng ta chỉ đan K hết thôi. Thì các bạn lưu ý là nhớ có mũi slip one ở đầu hàng ha, cả mặt phải và mặt trái đều có mũi slip one ở đầu. Nói chung thì các bạn cứ việc đan theo họa tiết thẳng lên ha, 7 hàng hoặc là 5 hàng tùy theo size. Thì mình sẽ tự đan, tại cái này nó dễ nên là mình sẽ tự đan cho đến khi nào mà mình đan hết 7 hàng thì mình sẽ quay lại cho các bạn coi kết quả ha. Cho các bạn ha, mình đã đan được thêm 7 hàng đối với size của mình đây. Đây là mặt phải ha, này cái chỗ này là chỗ mình giảm mũi cuối cùng nè đó, thì đếm lên nè, 2 4 nè, 6 nè, và một hàng ở trên kia là hàng thứ 7. Mình đã đan thêm 7 hàng và đan thẳng lên chứ không có giảm mũi. Thì giờ mình cũng kết thúc bằng hàng mặt trái, còn đây là mặt phải nè lên ở đầu hàng nè đó. Thì người ta sẽ kêu là regular and leave frame bao nhiêu day stick on a holder, tức nghĩa là chúng ta sẽ để lại cái tổng số mũi còn lại vào trong một cái đồ sữa len và cắt len luôn ha. Mình cắt thì mình cắt độ khoảng 1 gang tay hơn. Mình sẽ dời qua đồ giữ len hoặc là một cái sợi len khác màu nào khác ha. Cái đoạn này thì nó khá dài, đây là cái đồ sữa len lớn nhất của mình nhưng mà nó cũng không có handle được hết nên là mình sẽ lấy kim khâu len thì xỏ một cái sợi len khác màu vào. Đó. Rồi mình xỏ qua hết cái đoạn này. Này trông vậy chứ nó cũng giống như cái đồ sữa len mà nó cũng rất là nhanh. Thì bạn cắt một đoạn len nào nó dài ít chứ cũng phải gấp đôi cái đoạn này ha. Rồi qua hết luôn. Đó. Đó, thì mình sẽ rút cây kim ra luôn ha. Mấy hôm nay cái tay mình nó đang liên tục nó đỏ mấy cái chỗ mà đang á, nó đỏ nó đau. Tham quá, vì quá tham đan. Tham thì sẽ thăm ngón tay đó. Sau khi mà các bạn xỏ lên qua ha, cái cuộn này là mình đã xong rồi, coi như là mình đã hướng dẫn cho các bạn xong cái phần thân sau ha. Thân sau của chúng ta là chỉ để qua một bên và chuẩn bị đan xong thân trước là thì mình sẽ gom đi một lần lót kinh luôn ha. Còn bây giờ